Xin chào các bạn, đôi khi ta có một cuộn cáp quang 2,5 ly nhưng còn đang băn khoăn chưa biết làm diều kiểu nào để đem thả chơi, thì trong video này tôi sẽ giúp các bạn tham khảo qua hai dáng diều mà chúng tôi vẫn hay làm để đem đi thả khi ngoài trời nhẹ gió. Tôi sẽ tách nan cáp quang 2,5 ly từ cuộn ra, rồi cẩn thận đo lấy chiều dài 1m34 và cắt ngang qua dấu để có được một nan đầu tiên, rồi cắt thêm nan thứ hai dài 5-6 cm, thêm một nan nữa dài 24 cm để có được 3 nan như vậy. Và những nan này đều đã được tôi vẽ dấu rõ ràng ở giữa tâm. Tiếp theo ta sẽ xếp dấu tâm của nan thứ hai vào dấu tâm của nan thứ nhất, rồi nhỏ keo vào giữa hai nan để giữ chúng thành một chiều thẳng song song, và xếp dấu tâm của nan thứ ba vào giữa dấu tâm của hai nan trước, rồi nhỏ keo cố định để tạo thành một liên kết từ dấu tâm ra bên ngoài như bạn thấy. Đồng thời buộc thêm dây chỉ thành từng đoạn ngắn, giúp thanh được ổn định và chắc chắn hơn để có được một thanh cánh. Rồi tiếp tục làm thêm một thanh nữa giống tương tự như vậy và đã có được hai thanh cánh cho diều. Sau đó tôi dùng một thanh tre dạng tròn với một đầu có đường kính 7mm và nhỏ dần về đầu còn lại 4mm. Cùng với chiều dài 80cm, thanh tre này sẽ được dùng cho việc làm một thanh thẳng cho diều. Bây giờ tôi sẽ lấy điểm giữa tâm của một thanh cánh xếp vào một đầu lớn hơn ở thanh thẳng, rồi buộc cố định tại đó. Sao cho khi xong, khoảng này sẽ dài 8cm và vị trí thanh cánh được xếp dần ra ngoài trông như vậy. Rồi tiếp tục đo từ điểm buộc xuống 36cm ở thanh thẳng. Ta sẽ xếp điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai vào dấu, buộc cố định tại đấy, đồng thời khép đầu cánh ở phía bên ngoài vào nhau rồi cố định lại bằng dây để tạm có một hình cánh. Sau đó tôi sẽ cắt lấy một nan cáp quang 2,5 ly với chiều dài 68cm và thêm một nan nữa dài 14cm. Ta cũng sẽ vẽ dấu rõ ràng ở giữa tâm của hai nan này, rồi xếp dấu tâm của hai nan vào nhau, nhỏ keo để giữ chúng lại và buộc thêm dây cho được thật chắc chắn. Rồi quay trở lại với khung diều, tôi đo từ điểm buộc tâm của thanh cánh dưới xuống 10cm tại thanh thẳng và xếp điểm giữa tâm của nan vừa làm được vào tới dấu này và buộc cố định. Tiếp theo, cắt đoạn dây dù 1 ly, ta sẽ buộc vào hai bên đầu ngoài của thanh đuôi, sao cho khi xong dây này vừa đủ căng bằng với chiều dài của thanh đuôi, và cầm vào điểm giữa tâm của sợi dây, ta kéo nó về gần phía cuối ở thanh thẳng và cố định tại đấy để tạm xong được phần đuôi. Bây giờ xoay khung diều qua mặt trước, từ vị trí như bạn đang được thấy ở một bên nửa cánh. Tôi sẽ buộc một sợi dây giằng qua để có một kích thước như trong hình, và ở nửa cánh phía bên cũng được tương tự giống như vậy. Sau đó tôi vẽ dấu ở giữa tâm bụng cánh tại thanh thẳng và cắt lấy sợi dây 1 ly. Ta sẽ buộc dây vào phía ngoài của một đầu cánh, rồi đưa dây về tới dấu ở giữa bụng, vòng dây qua và kéo căng dây để đầu cánh bên ngoài được cong hướng lên trên, rồi thắt dây cố định lại và đưa dây qua đầu cánh ở bên, buộc tương tự như thế. Khi xong, ta sẽ thấy chiều cong của mỗi bên nửa cánh sẽ có chiều dài 61cm. Cuối cùng kéo dây giằng cánh đến dây kéo cánh, buộc chúng lại và đã hoàn thành được một khung diều đuôi cá 1m34 được làm từ nan cáp quang 2,5 ly. Để may áo cho diều, tôi sẽ dùng miếng vải đã được cắt các mép và kẹp lại trông như vậy, rồi cẩn thận may lại cho đến khi xong. Việc còn lại là nối dây nèo cho diều theo như cách mà bạn đã được thấy. Vậy là xong, chúng tôi đã có một con diều mới để đem ra ngoài đồng thả chơi. Ngoài trời gió đang khoảng 8 đến 10 km/h. Ta sẽ bắt đầu xem sao. Quá tốt, diều đã bay vút một mạch lên trên, rất nhanh. Nhìn kìa, có vẻ như anh bạn của chúng ta đang cần làm một số trò với con diều mới này.
Sau một hồi trải qua nhiều thử thách, con diều vẫn tỏ ra rất ổn. Và một thời gian chơi đã lâu, chúng tôi sẽ hạ diều xuống, đem diều về nhà cất đi. Rồi lấy cuộn cáp quang 2,5 ly ra, tôi sẽ cắt lấy một nan đầu tiên với chiều dài 1m40 và thêm nan thứ hai có chiều dài 60 cm. Thêm một nan nữa dài 26 cm. Rồi cẩn thận vẽ dấu ở giữa tâm của tất cả 3 nan. Sau đó xếp dấu tâm của nan thứ hai vào dấu tâm của nan đầu tiên, rồi nhỏ keo. Giữ cho chúng được thẳng với nhau và tiếp tục xếp dấu tâm của nan thứ ba vào giữa tâm của 2 nan trước. Ta cũng sẽ nhỏ keo giữ cố định chúng lại, tạo thành một thanh với điểm xếp từ giữa tâm ra đầu ngoài như vậy. Rồi buộc thêm dây thành từng khoảng ngắn, giúp thanh này được thật chắc chắn và có được một thanh cánh. Tôi sẽ tiếp tục cắt thêm cáp quang để làm một thanh nữa giống tương tự như thanh vừa làm được, tạo ra 2 thanh cánh cho diều. Và để làm thanh thẳng, tôi sẽ sử dụng một thanh tre dạng tròn với một đầu lớn hơn có đường kính 6mm và được nhỏ dần về đầu còn lại 4mm cùng với chiều dài 5-6 cm. Bây giờ từ một đầu lớn hơn của thanh này, ta đo xuống 8 cm, rồi lấy điểm giữa tâm của một thanh cánh xếp vào dấu vừa vẽ được ở thanh thẳng, buộc cố định tại đó. Và từ điểm vừa buộc, tôi sẽ đo xuống tiếp 31 cm ở thanh thẳng, rồi lấy điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai xếp vào tới dấu và cố định tại đấy, đồng thời khép đầu cánh ở phía bên ngoài vào nhau, buộc cố định lại. Và tại vị trí này, ở một bên nửa cánh, tôi sẽ buộc dây giằng qua để có được một kích thước như bạn thấy. Rồi nửa cánh ở bên cũng đều một kích thước như vậy. Tiếp theo, ta sẽ dùng một nan cát 2,5 ly với chiều dài 2m36. Rồi từ một đầu nan bên trái, tôi đo vào trong 20 cm. Và từ dấu vừa vẽ đo tiếp vào trong 83 cm. Sau đó, ta sẽ xếp vị trí 2 dấu vừa vẽ của nan vào nhau, nhỏ keo 502 để giữ lại tạm thời và qua đầu nan bên phải làm một vòng nữa tương tự như thế. Rồi vẽ một dấu rõ ràng ở khoảng nối giữa 2 vòng. Ta sẽ dùng thêm một nan 2,5 ly với chiều dài 50 cm và cũng vẽ dấu lại ở giữa tâm của nan, rồi xếp dấu tâm nan này vào dấu tâm ở khoảng nối 2 vòng. Và cẩn thận buộc dây theo cách nhìn như vậy. Xong rồi xếp điểm giữa tâm của 2 vòng tới gần phía cuối của thanh thẳng, cố định lại và buộc 2 đoạn phía trên vòng vào thanh cánh dưới, rồi cắt phần dư không cần thiết đi để xong được phần đuôi. Tiếp theo xoay khung diều qua, tôi vẽ một dấu ở thanh thẳng giữa bụng cánh và cắt sợi dây 1 ly. Ta sẽ buộc một đầu dây vào phía bên ngoài của một đầu cánh và đưa dây về tới dấu ở giữa bụng. Vòng dây qua, tôi sẽ kéo căng dây cho đầu cánh bên ngoài được cong hướng lên trên, rồi thắt dây lại để khi nửa cánh cong sẽ dài 65,5 cm và đưa dây qua nửa cánh đối diện, buộc chiều cong tương tự giống như thế. Với những sợi dây giằng cánh, ta cũng cần khép chúng vào nhau rồi buộc lại. Như vậy, ta đã làm được một khung diều giằng kinh môn 1m40 từ cáp quang 2,5 ly. Sau đó, tôi kẹp vào diều miếng vải trông như vậy, rồi cẩn thận may lại cho tới khi xong để có được một con diều trông khá đẹp mắt. Việc nối dây lèo cho diều, bạn cũng có thể nối theo cách đã buộc được ở diều đuôi cá trước đó. Vậy là xong, mang con diều đi ra đồng rồi thả xem sao. Ồ, có vẻ như con diều vẫn còn nặng phần đuôi và chưa thể bay lên được. Tôi sẽ cần gắn thêm viên đá vào phía trên đầu diều, rồi thử lại xem sao. Ồ rồi, con diều đã có thể bay lên được. Tuy nhiên, gió trên lại khá yếu, làm diều lắc lư qua lại một hồi. Rồi mới lấy đà bay lên. Khi gặp gió đều, con diều tỏ ra kéo dây khá căng và nhìn dáng ở trên cao trông rất đẹp mắt. Với 2 dáng diều đang có ở đây, bạn cảm thấy thích dáng diều nào hơn? Hoặc bạn cũng có thể để lại bình luận bên dưới những dáng diều mà bạn cảm thấy yêu thích nhé.